Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 4, Điền Linh Nhi sau khi thấy Tiểu Phàm bị bắt nạt, ngay lập tức hổ phách chu lăng nhanh như chớp phóng ra, nháy mắt đã lao tới trước mặt Lâm Kinh Vũ. Lâm Kinh Vũ người và kiếm hợp nhất, toàn thân phẳng phất long hình, như tên bật khỏi cung xông vào Điền Linh Nhi, uy thế không thể cản được. Ai nấy thất sắc, Điền Linh Nhi kinh hãi nhưng không hoảng loạn, tiền rách vỡ ván chói tay không ngớt, chảm long kiếm của Lâm Kinh Vũ đâm toạc hết lớp lụa đỏ này tới lớp lụa đỏ khác, tốc độ hơi chậm đi nhưng khí thế không hề sút giảm. Xem ra hai người đang quyết phân tranh sinh tử thắng bại. Mãi đến khi Điểm Bất Dịch ra tay ngăn cản, cả hai mới miễn cưỡng dừng lại. Đối với Điểm Bất Dịch mà nói, chính là không vừa ý Lâm Kinh Vũ, ngay tại Đại Trúc Phong lại có thể thị uy với người của ông. Cục tức này ông nuốt không có trôi. Trương Tiểu Phàm thấy Lâm Kinh Vũ chọc giận sư phụ, lòng đầy lo lắng. Lâm Kinh Vũ đứa con côi cút của Thôn Thảo Miếu, trong mắt hắn cũng thân thiết như là huynh đệ ruột thịt vậy. Lúc này thấy Tiền Hạo đứng ra xin cho Lâm Kinh Vũ, hắn cũng quỳ xuống trước mặt sư phụ, nói tốt cho vị huynh đệ của mình, làm Điền Bất Dịch càng thêm bực bội. Điền Bất Dịch trong lòng vốn đã buồn chán, cơn giận dữ không có cách nào phát tiết, đã phải miễn cưỡng nén xuống. Tiền Hạo thì coi như thôi, nhưng thấy Trương Tiểu Phàm cũng quỳ xuống trước mặt, lắp ba lắp bắp, trông ngu không chịu được, thịnh nộ ập đến Trương Tiểu Phàm, dĩ nhiên bị sư phụ của hắn chốt giận, khiến toàn thân bầm dập thê thảm. Thấy thế, Lâm Kinh Vũ bất chấp tất cả, quay bật mình về phía Điền Bất Dịch hét lớn: "Lão luồng béo ị, ngươi làm cái gì vậy?" Nghe xong câu này, Điền Bất Dịch đã không thể kiềm chế phát động công kích về phía Lâm Kinh Vũ. Tiền Hạo đứng ra can ngăn cũng bị ăn hành theo, mãi đến khi chảm long kiếm bắn thẳng ra ngoài. Theo đó, hai người bị áp bức chấn lui ra bên ngoài thủ lĩnh đường. Lúc này, Điền Bất Dịch mới tha cho bọn họ. Sau khi tất cả đã rời đi, Tô Như ở lại cùng Điền Bất Dịch nói chuyện. Nàng không rõ vì sao hôm nay ông lại kích động như vậy. Chứng kiến sức mạnh mà Tiền Hạo và Lâm Kinh Vũ thể hiện ra ngày hôm nay, trong lòng Điền Bất Dịch tức giận ra mặt. Đại Trúc Phong của mình há có ai có thể so sánh với hai người bọn hắn. Tối đó, Tô Như đến thăm Trương Tiểu Phàm, đồng thời đem đẻ hoàng đan Điền Bất Dịch sao cho đến tặng cho hắn để điều trị vết thương. Sau khi tiễn sư nương rời đi, Trương Tiểu Phàm quay lại thì đã thấy Điền Linh Nhi lấp ló ở cửa sổ. Vào bên trong hỏi han hắn một chút, phát hiện cha mình vậy mà cho Tiểu Phàm những 2 viên đại hoàng đan, nàng có chút bất ngờ. Đêm đen và tĩnh mịch, sau khoảng không mưa đang rơi, cả đất trời một màn đen đặc, chỉ nhìn được đến tiểu viện bên ngoài nên lờ mờ như bóng chốc thanh thoát. Mưa lắt tắt trong đêm đen mịt mù, đối với Trương Tiểu Phàm lại phảng phất chút xíu ôn nhu, thậm chí hắn còn chợt cảm thấy đêm này thật mỹ lệ. Chỉ vì ở bên cạnh là người con gái mỹ lệ ấy, nàng khẽ cất đầu, liền rộn ràng vẻ đẹp mà 7 phần là sự thanh xuân, 2 phần là sự hoan hỉ và 1 phần là sự thê lương. Hắn đành cứ ngây ra mà nhìn. Điền Linh Nhi đang ngồi bên bàn, cô ta có vẻ lơ đãng, lấy trong bọc một cái hộp nhỏ, mở nó ra dưới ánh đèn rồi chăm chú nhìn kỹ. "Để xem, thanh lương châu này có đẹp không?" Ánh mắt Điền Linh Nhi dừng lại trên hạt ngọc nhỏ đang tỏa những tia dịu dàng lấp lánh, giọng nói nàng như mơ màng, cõi lòng Trương Tiểu Phàm vụt trống rỗng, từ từ trùng xuống. Trước khi rời đi, Linh Nhi lấy ra một mảnh giấy cũ kỹ giao cho Trương Tiểu Phàm, đây chính là Thái Cực Huyền Thanh Đạo Pháp Quyết tầng thứ 3. Điền Linh Nhi nói: "Ta biết cha từ xưa tới nay sát xem thường đệ, hôm nay nổi giận với đệ lại càng chẳng ra làm sao. Hừ, cha tự mình dễ dỗ không tốt, lại quay ra trách mắng đệ. Ta thấy không được, đệ cầm lấy pháp quyết này, âm thầm tu tập, lúc nào rèn luyện có thành tựu rồi thì đến cho cha xem, đừng bao giờ để mất mặt như hôm nay nữa." Điền Linh Nhi lại nói: "Đệ phải nhớ công dụng nhiều hơn, cố gắng sớm đánh ngang tay với cái gã Lâm Kinh Vũ thối tha kia. Nhưng đệ có luyện nữa cũng không sánh được với Tiền Hạo sư huynh, vì vậy không cần phải bận tâm đến điều ấy." Nói tới đây, nàng vẫy tay dặn: "Phải giữ bí mật đấy." Nói xong, đi ra khỏi phòng, xảo bước rồi khuất dần trong bóng tối âm u. Tối đó, Tiểu Phàm không ngủ mà chuyên tâm tu luyện, chính vì một câu "đệ có luyện nữa cũng không sánh được với Tiền Hạo sư huynh" đã khiến hắn quyết tâm. Ngày hôm sau trong bữa ăn, Điền Bất Dịch cầm tốt tất cả đồ đệ ở tại Đại Trúc Phong chuyên tâm tu luyện, ngoại trừ Trương Tiểu Phàm lo chuyện bếp núc, không ai được phép ra ngoài. 2 năm nay, trong hoàn cảnh chẳng ai chú ý đến, Trương Tiểu Phàm đã liên tục một mình tu tập, nhưng điều khiến hắn nghi ngờ là theo đúng pháp quyết đại sư huynh Tống đại nhân truyền thụ mà hắn chỉ dùng có 1 năm đã hầu như hoàn thành tầng thứ 2 của Ngọc Thanh Cảnh, đó là luyện khí. Hiện tại đã bắt đầu nghiên cứu tầng pháp quyết thứ 3. Đang mải suy nghĩ thì Đỗ Tất Thư trở về, đã ngay lập tức khoe với hắn pháp bảo mình thu thập được trong suốt thời gian xuống núi chính là 3 viên xúc sắc. Hôm sau trong bữa ăn, Đỗ Tất Thư đem nó cho mọi người chiêm ngưỡng, khiến ai nấy cũng phải phi cười. Điền Bất Dịch thì mặt đen thui. Thất mạch võ hội diễn ra, hắn đem 3 viên xúc sắc này lên sàn đấu, chẳng phải bôi trò chát chấu vào mặt ông sao? 1 tháng sau, thất mạch võ hội chính thức bắt đầu. Liệu rằng Đại Trúc Phong có đạt được thành tựu gì không? Cùng theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha.